Rằm tháng 7, đi chùa bị vong theo. Rằm tháng 7 âm lịch, Bích cùng mẹ đi chùa để thắp nhang cho ông bà. Hôm ấy ngôi chùa đông người, khói nhang nghi ngút. Bích, trong lúc tìm hũ cốt của ông bà, bất giác nhìn sang một góc khuất cuối phòng, nơi hũ cốt nhỏ xíu phủ lớp bụi mỏng nằm lẻ loi. Dòng chữ mờ nhạt khắc tên Nguyễn Thị Lệ Hoa, mất năm 20 tuổi. Một cơn lạnh chạy dọc sống lưng, nhưng nghĩ đơn giản chỉ là thoáng qua. Bích cúi chào rồi quay về. Tuy nhiên, từ lúc rời chùa, cô bắt đầu cảm giác khác lạ. Đêm ấy, Bích mơ thấy một người con gái mặc áo dài trắng, tóc dài che nửa khuôn mặt, ánh mắt trống rỗng. Người ấy đứng lặng bên giường, giọng thì thầm: "Chị, cô đơn quá." Giật mình tỉnh giấc, Bích toát mồ hôi lạnh. Tưởng chỉ là ác mộng, cô không kể cho ai. Nhưng những ngày sau, mọi chuyện càng trở nên kỳ lạ. Bóng dáng người con gái ấy bắt đầu xuất hiện mọi nơi, trong gương phòng tắm, trên cửa kính, thậm chí khi cô nhìn qua màn hình điện thoại. Hôm Bích định kể mẹ nghe, bà đột nhiên nhắc: "Con à, đi chùa, đừng động đến những thứ không phải của mình. Nhiều hũ cốt không người thân thờ cúng, cô hồn lẻ loi hay tìm cách bám víu." Tim Bích chợt đập mạnh. Cô nhớ đến ánh mắt lạnh lẽo của hũ cốt ấy. Không thể chịu đựng được nữa, cô quay lại chùa để tìm lời giải. Đến nơi, Bích tìm gặp sư trụ trì, kể lại sự việc. Vị sư già trầm ngâm rồi dẫn cô ra phía sau, nơi hũ cốt của Nguyễn Thị Lệ Hoa vẫn nằm yên. Ông niệm kinh, khấn nguyện và hướng dẫn Bích dâng một bó hoa trắng, thắp nhang cầu siêu cho linh hồn cô gái. Khi làn khói tan dần, Bích nghe một tiếng thở dài nhẹ như gió thoảng. Bóng dáng người con gái trong giấc mơ của cô dường như hiện ra, nở một nụ cười mờ nhạt rồi tan biến. Từ đó, mọi thứ trở lại bình thường. Nhưng mỗi lần đi chùa, Bích luôn cẩn thận cúi đầu trước mọi hũ cốt, không quên cầu cho những linh hồn cô độc tìm được bình yên. Sau khi giúp linh hồn cô gái Nguyễn Thị Lệ Hoa siêu thoát, Bích nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc. Nhưng vào một đêm mưa rả rích, khi ngồi học trong phòng, cô cảm giác có ai đó đang nhìn mình. Ngước lên, trong góc phòng, chiếc gương trang điểm phản chiếu hình ảnh một bóng mờ thoáng qua. Bích lạnh sống lưng, nhưng tự trấn an mình rằng đó chỉ là ảo giác. Thế nhưng, kể từ hôm ấy, những chuyện kỳ lạ bắt đầu xuất hiện. Đèn trong phòng tự bật tắt, tiếng bước chân vang vọng dù nhà không có ai. Có đêm, cô nghe tiếng thì thầm bên tai: "Đừng quên tôi." Hoảng hốt, Bích tìm đến sư trụ trì để nhờ giải đáp. Sư trụ trì nghe xong, chỉ gật gù: "Có thể con đã vô tình chạm đến một nơi không nên chạm. Cô ấy đi rồi, nhưng nơi đó vẫn còn những linh hồn khác chưa được siêu thoát." Sư trụ trì hướng dẫn Bích cách lập bàn nhỏ, thắp nhang và đọc kinh cầu siêu cho tất cả cô hồn trong khu vực. Bích làm theo, mỗi tối đều thành tâm khấn nguyện. Một tuần trôi qua, mọi thứ dường như yên ổn trở lại. Nhưng vào rằm tháng 7, khi thắp nhang trước sân, Bích nhìn thấy một bóng người lướt qua cổng nhà. Cô không rõ là ai, nhưng bóng dáng ấy giống hệt người con gái trong mơ. Lần này Bích không còn sợ hãi mà chỉ chắp tay khấn: "Nếu còn điều gì chưa giải quyết, xin hãy cho tôi biết." Một cơn gió lạnh thổi qua, làm ngọn nến trên bàn thờ lay động. Trên nền đất, vài cánh hoa trắng rơi xuống từ đâu không rõ. Bích hiểu rằng những linh hồn lạc lối không phải lúc nào cũng muốn hại người. Họ chỉ cần sự đồng cảm, một lời cầu nguyện để được yên nghỉ. Từ đó, mỗi tháng 7, Bích đều đến chùa thắp nhang cho tất cả các hũ cốt trong góc khuất. Cô không còn gặp hiện tượng tâm linh nào nữa, nhưng trong lòng luôn nhắc nhở bản thân rằng giữa cõi âm và cõi dương, điều quan trọng nhất chính là sự tôn trọng và lòng nhân ái. Tưởng rằng mọi chuyện đã khép lại, nhưng một đêm trời se lạnh, Bích thức dậy giữa cơn mơ kỳ lạ. Trong mơ, cô thấy mình đứng giữa một cánh đồng mênh mông, sương mù bao phủ. Xa xa, bóng một người phụ nữ trong áo dài trắng vẫn quay lưng về phía cô, đứng im lìm. Còn ai nữa sao? Bích tự hỏi, nhưng không dám bước tới. Cô giật mình tỉnh dậy, tim đập thình thịch. Cảm giác như có ai vừa đứng cạnh giường mình. Nhìn sang bàn học, cây nhang cô thắp ban sáng đã tàn lụi từ lâu, nhưng giờ lại như bốc lên một làn khói mỏng. Từ đêm đó, những dấu hiệu kỳ lạ bắt đầu xuất hiện trở lại. Đôi khi, Bích nghe thấy tiếng ai gọi tên mình từ xa. Tiếng gõ cửa phòng vang lên, nhưng khi mở ra, chẳng có ai. Cô cảm giác mình không chỉ bị một linh hồn theo, mà còn nhiều hơn thế. Hoảng sợ, Bích tìm đến sư trụ trì lần nữa. Lần này, vị sư già có vẻ nghiêm trọng hơn. Ông bảo: "Con đã có duyên âm và lòng từ bi của con đã thu hút nhiều linh hồn cô độc. Nhưng con cần hiểu mình không thể giúp tất cả." Sư hướng dẫn Bích cách cầu siêu tập thể, dâng lễ lớn vào ngày cuối tháng 7 âm lịch.
Bích phải chuẩn bị một mâm cúng gồm cháo loãng, bánh trái và nước, đặt ở ngã ba đường, nơi cô cảm giác nặng nề nhất. Khi thực hiện, cô không khỏi rùng mình. Trong lúc đọc kinh, gió bắt đầu thổi mạnh, ngọn nến trên mâm cúng chập chờn như có ai thổi. Đôi lúc, cô thoáng thấy những bóng mờ lướt qua. Nhưng thay vì sợ hãi, Bích giữ lòng thanh tịnh, thầm nghĩ: mong mọi người được siêu thoát, đừng lưu luyến trần gian nữa. Sau buổi lễ, mọi hiện tượng lạ lùng dần biến mất. Bích không còn mơ thấy cánh đồng sương mù hay bóng người áo trắng nữa. Nhưng từ đó, cô nhận ra rằng giữa cõi âm và cõi dương luôn có sự giao thoa vô hình. Và với mỗi sự giúp đỡ, cô luôn giữ lòng cẩn trọng, biết giới hạn của mình để không vô tình mở cánh cửa, dẫn đến những điều khó lường. Một năm trôi qua kể từ lần cuối Bích thực hiện lễ cầu siêu tập thể. Mọi chuyện dường như đã lắng xuống, nhưng vào tháng 7 năm sau, những hiện tượng kỳ lạ bất ngờ quay trở lại, lần này còn mạnh mẽ hơn. Một đêm, khi đang học bài khuya, Bích nghe tiếng thì thầm vọng từ phía cửa sổ: "Hãy cứu tôi!" Cô rùng mình, kéo rèm ra thì chỉ thấy bóng cây rung rinh trong gió. Nhưng khi quay lại bàn học, cô giật mình khi thấy một tờ giấy trắng nằm ngay ngắn trước mặt. Trên đó, nét mực đỏ viết vội hai chữ: "Cầu cứu." Bích không biết chuyện gì đang xảy ra, nhưng cảm giác lần này không giống những lần trước. Cô kể lại với mẹ, và cả hai quyết định lên chùa nhờ sư trụ trì giúp đỡ. Sư trụ trì lắng nghe, ánh mắt trầm ngâm. Linh hồn này không ác ý, nhưng dường như có mối oán hận sâu sắc chưa được hóa giải. "Con có chạm vào thứ gì lạ hoặc đến nơi nào không nên đến không?" Bích ngẫm nghĩ, chợt nhớ đến một lần cô đi ngang nghĩa địa gần nhà, vô tình nhặt một chiếc lược cũ từ dưới đất. Cô mang về định vứt đi nhưng quên mất, để nó trong ngăn kéo bàn học. Sư trụ trì bảo đó có thể là vật kết nối với linh hồn. Ông dặn Bích đem chiếc lược ra chùa, lập lễ cầu siêu và trả nó về nơi cũ. Bích làm theo, mang chiếc lược ra nghĩa địa vào ngày rằm, đặt tại gốc cây nơi cô nhặt được, rồi thắp nhang khấn vái. Trong lúc cầu nguyện, cô cảm giác một luồng hơi lạnh lướt qua, như ai đó chạm nhẹ vào vai. Nhìn lên, cô thấy bóng một người đàn bà mờ ảo đứng phía xa, nở nụ cười rồi tan biến dần vào không khí. Từ đó, mọi hiện tượng lạ biến mất hoàn toàn. Bích học được rằng sự tò mò, dù nhỏ nhặt, cũng có thể vô tình mở ra những cánh cửa dẫn đến thế giới tâm linh. Cô tự hứa sẽ sống cẩn trọng hơn, không chỉ vì bản thân, mà còn để tôn trọng những điều thiêng liêng vô hình quanh mình. Tháng 7 lại đến, mang theo những cơn mưa dai dẳng và không khí âm u. Từ sau lần trả chiếc lược về nghĩa địa, Bích không còn thấy hiện tượng tâm linh nào nữa. Cô nghĩ mình đã thoát khỏi những rắc rối, nhưng mọi chuyện không hề đơn giản như vậy. Một đêm, khi đang nằm ngủ, Bích nghe tiếng lạch cạch vang lên từ nhà bếp. Nghĩ mẹ dậy khuya, cô lặng lẽ xuống kiểm tra. Nhưng khi tới nơi, căn bếp tối om, không có ai. Kỳ lạ là trên bàn, chiếc ly thủy tinh vẫn còn rung nhẹ như vừa bị ai đó đụng vào. Bích cảm thấy có điều gì đó không ổn. Đêm hôm sau, cô nghe tiếng bước chân trên cầu thang dù cả nhà đã ngủ. Khi hé cửa nhìn ra, cô thấy một bóng người cao gầy bước từng bước chậm rãi lên tầng. Ánh sáng mờ mờ khiến cô không thể nhìn rõ mặt, nhưng hình dáng ấy dường như không phải người trong nhà. Hoảng sợ, Bích kể chuyện với mẹ. Cả hai quyết định thỉnh một sư thầy về nhà làm lễ trừ tà. Khi thầy đến, ông đi quanh nhà, dừng lại ở góc phòng khách, nơi có một chiếc tủ cổ mà gia đình đã dùng để trưng bày đồ từ lâu. Sư thầy trầm ngâm hỏi: "Chiếc tủ này từ đâu mà có?" Mẹ Bích đáp rằng chiếc tủ được mua từ một cửa hàng đồ cũ nhiều năm trước. Sư thầy bảo, có vật lạ bên trong, là nơi cư ngụ của một linh hồn đã lâu. Khi mở ngăn kéo dưới cùng của tủ, mọi người phát hiện một tấm ảnh cũ đã bạc màu. Trong ảnh là một người đàn ông trung niên, ánh mắt buồn bã. Sư thầy bảo, đây là vật gắn liền với linh hồn của người đàn ông. Có lẽ ông ta chưa được siêu thoát vì còn vướng bận điều gì đó. Lễ cầu siêu được thực hiện ngay sau đó. Trong lúc thầy tụng kinh, Bích nghe thấy tiếng thở dài nhẹ vang lên từ phía chiếc tủ. Rồi bỗng nhiên, cảm giác lạnh lẽo trong nhà tan biến. Sau buổi lễ, tấm ảnh được chôn dưới gốc cây đa trong sân chùa theo lời sư thầy. Bích cảm nhận ngôi nhà trở nên ấm áp hơn hẳn. Từ đó, cô luôn cẩn thận với mọi đồ vật lạ, hiểu rằng mỗi món đồ đều có câu chuyện riêng, có thể mang theo những điều không ngờ tới từ cõi âm. Từ sau lễ cầu siêu cho linh hồn trong tấm ảnh, ngôi nhà của Bích trở lại yên bình. Tuy nhiên, mỗi khi tháng 7 âm lịch đến, cô vẫn không khỏi cảm thấy lo lắng. Những lần đối diện với thế giới tâm linh khiến cô hiểu rằng
đôi khi những điều vô hình vẫn luôn hiện diện quanh ta. Vào một buổi tối cuối tháng 7, khi gió thổi mạnh và mưa tầm tã, Bích ngồi đọc sách trong phòng. Đột nhiên, bóng đèn nhấp nháy rồi tắt phụt. Căn phòng chìm vào bóng tối. Trong giây phút đó, cô nghe thấy một giọng nói quen thuộc thì thầm bên tai. Cảm ơn em. Bích giật mình, trái tim như ngừng đập. Nhưng lần này cô không cảm thấy sợ hãi như trước, mà thay vào đó là sự bình thản. Cô khẽ đáp lại trong suy nghĩ, mong mọi người được yên nghỉ. Khi ánh đèn bật sáng trở lại, mọi thứ trong phòng vẫn nguyên vẹn, không còn dấu hiệu gì lạ. Bích hiểu rằng đây có lẽ là lời từ biệt cuối cùng từ những linh hồn từng tìm đến cô. Kể từ đó, Bích không còn thấy hiện tượng tâm linh nào nữa. Những ngày lễ lớn, đặc biệt là tháng 7 âm lịch, cô vẫn duy trì thói quen thắp nhang, cầu nguyện cho các linh hồn cô đơn. Không phải vì sợ hãi, mà vì cô cảm nhận được ý nghĩa của lòng từ bi và sự kết nối giữa cõi âm và cõi dương. Mỗi khi nhìn lại, Bích không hề hối hận về những lần đối mặt với thế giới tâm linh. Chúng giúp cô trưởng thành, cẩn trọng và biết trân trọng hơn những điều giản dị trong cuộc sống. Tháng 7 năm ấy khép lại, mang theo sự bình yên đến với Bích và gia đình. Cô biết rằng điều quan trọng nhất không phải là tránh xa những điều huyền bí, mà là giữ tâm sáng, lòng thiện và biết cách đối diện với mọi chuyện một cách bình tĩnh. Từ đó, câu chuyện về vong theo tháng 7 trở thành một kỷ niệm sâu sắc, nhắc nhở cô về bài học quý giá trong cuộc đời.